Mến chào quý cô dì chú bác anh chị em và các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thúy Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu đầm suông, cổ mộ trụ xẻ V, rã kiệu mộ túi như trên Thúy yêu cầu ạ. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều sơ sót, mong cô dì chú bác anh chị em và các bạn thông cảm và góp ý giúp ạ. Chân thành cảm ơn rất nhiều. Và một lần nữa rất vui được gặp lại cô dì chú bác anh chị em và các bạn quay lại kênh YouTube của Thúy Oanh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu áo đầm suông như trên Thiêu yêu cầu ạ. Và áo này cắt trên vải linen ạ. Và hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người là cắt ra size nha. Tại vì có chị ở trên kênh của mình không có tự đo được, thành cho nên là có nhờ mình là cắt ra size. Thì hôm nay mình đưa ra số đo là size M ạ. Và giờ mời cô dì chú bác anh chị em và các bạn cùng mình làm nha. Và vải chúng ta gập đôi lại như thế này ạ. Đây là sóng vải ạ. Và chúng ta gạch một đường thẳng trên đầu vải nha. Và tiếp đó chúng ta vào cổ cơ bản là 5,5 phân. Và tiếp đó chúng ta tính rộng vai bằng vai chia đôi, vai 37 bằng 18,5. Chúng ta xiên vai 4 phân. Và tiếp đó chúng ta tính hạ nách bằng vòng ngực chia tư. Vòng ngực 85 chia tư được 21,25. Thì bạn lấy 21 nhích hơn một chút nha. Có nghĩa là 21 già hơn một chút ạ. Và sau đó chúng ta hạ đầu ngực là 25. Hạ eo 38. Và chúng ta tính dài áo size M, nhưng mà dài áo thì phụ thuộc vào các chị em mình, người cao hoặc người thấp nha. Và dài áo này mình lấy là 94. Và 3 phân lai là 97. Và đây là lai. Và đây là hạ eo, hạ đầu ngực, hạ nách. Và đây là vai ạ. Áo này áo chữ A cho nên chúng ta không có cần phải tính hạ vòng mông ạ. Áo này là chúng ta cắt trên vải lining nha. Cho nên vải lining thì có loại co giãn nhẹ và có loại không co giãn, thì phụ thuộc vào các bạn nha. Còn bây giờ là mình tính trên vải lining không co giãn ạ. Và tiếp đó chúng ta tính dàn ngực bằng vòng ngực chia tư cộng 2 phân cử động. Vòng ngực 85 chia tư được 21,25. Thì cộng thêm 2 phân cử động nữa là 23,25 ạ. Và tiếp đó chúng ta tính dàn eo bằng vòng eo chia tư cộng 3 phân cử động. Vòng eo 74 chia tư được 18,5 cộng 3 phân cử động là 21,5 ạ. Và tiếp đó chúng ta tính thùng áo bằng vòng mông chia tư cộng 7 phân. Vòng mông 86 chia tư được 21,5 và cộng 7 phân thì 28,5 ạ. Và tiếp đó chúng ta vẽ sườn ạ. Đoạn sườn này bạn gạch thẳng cho mình một chút nha. Và sau đó chúng ta vẽ ạ. Xuống đến eo. Và từ eo bạn để thước thẳng xuống. Từ ngay eo nối thẳng xuống dưới ngay thùng áo giùm mình nha. Đây ạ. Bạn lượn chỗ này cho nó cong cong lại cho nó đẹp nha. Và tiếp đó chúng ta sẽ vạt lai lên là 2,5 phân ạ. Bạn sẽ vạt lai lên giúp mình là 2/3 của lai nha. Và tiếp đó đây là vai. Thì từ vai bạn vào cho mình là 2 phân để lấy độ sâu của nách ạ. Chúng ta gạch thẳng xuống như thế này. Và điểm độ sâu của nách bạn chia ra lấy 1/3. Và điểm từ vai bạn vẽ cong nhẹ xuống ngay chỗ điểm 1/3 này. Sau đó điểm 1/3 này, từ điểm 1/3 đến điểm sườn thì bạn vẽ nối liền như thế này. Tiếp tục từ điểm nối liền này
thì bạn chia ra một nửa đoạn. Bạn chia ra một nửa đoạn này, và với lại ngay hốc nách thì bạn chia ra làm đôi như thế này ạ. Sau đó điểm xéo này với điểm hốc nách thì bạn chia ra làm đôi tiếp. Và cong nách ngay cái điểm của làm đôi này. Đây ạ, đây là để lấy độ sâu của hốc nách nha. Cổ thuyền cao và có mũ trụ V. Trước mắt chúng ta vẽ cổ và sau đó xong. Sau đó chúng ta sẽ mũ trụ sau nha. Mình sẽ chia sẻ với các bạn cách mũ trụ luôn ạ. Và áo này là có 2 cái túi. Và bây giờ trước mắt mình cắt cơ bản, sau đó mình ra kiểu sau nha. Và bây giờ chúng ta tính vào cổ bằng vòng cổ chia 5 cộng 2 phân. Vòng cổ 36 chia 5 được 7 phân 2 và cộng 2 phân là 9 phân 2. Thì bạn lấy 9 phân nhích hơn một chút, có nghĩa là 9 phân già hơn một chút nha. Và chúng ta xuống cổ là 10 phân cộng thêm một phân nữa là 10 phân ạ. Đó, hai cái điểm vào cổ và điểm xuống cổ bạn nối lại như thế này giúp mình nha. Đây ạ. Và chúng ta vẽ cổ nè, vẽ đoạn cong của cổ. Đây ạ, bạn bung ra cho mình là khoảng 2 phân. Và cổ này là có xẻ cái V thì bạn để cái thước đo từ trên vai, thường lệ là V xuống từ 19 đến 20 phân là nằm ngay ức ngực của mình. Thì áo này là mình xuống là V là 19 phân nhé. Đó, mình xuống V là thêm là 19 phân ạ. Và chúng ta mở V ra là từ 1 phân 2. Đây. Rồi tạm thời một độ nữa chúng ta sẽ mổ trụ sau nha. Bây giờ chúng ta cắt ạ. Và đây chúng ta vừa cắt xong thân trước. Bây giờ chúng ta cắt thân sau ạ. Và giờ mời cô dì chú bác anh chị em và các bạn cùng mình tiếp tục cắt thân sau của đầm nha. Chúng ta vải gập đôi lại như thế này ạ. Đây là sóng vải nha. Và tiếp đó chúng ta rập thân trước lên thân sau, từ sóng vải của thân trước trùng lên sóng vải của thân sau cho thật thẳng ạ. Và đây là vai thân trước thì chúng ta lấy lên 2 phân để chồm vai thân sau ạ. Và tiếp đó cổ thân sau chúng ta lấy rộng hơn cổ thân trước là nửa phân. Là hồi nãy cổ thân trước là 9 phân phẩy 25 thì bây giờ chúng ta lấy thêm nửa phân là 9 phân phẩy 75 nha. Có nghĩa là nhích hơn 9 phân rưỡi một chút á. Và sau đó chúng ta tính rộng vai bằng vai chia đôi cộng nửa phân là 19 phân ở đây ạ. Và chúng ta sang lại ngực, eo và lai ạ. Và sau đó các bạn sang lại đường sườn cho mình nha. Sang lại thân áo trước ạ. Bây giờ chúng ta lấy thân áo trước ra ạ. Và đây là lai ạ. Và đây là eo, hạ nách. Đây là thân áo của thân trước thì bây giờ bạn giảm lại cho mình đều là nửa phân nha, để lấy thân áo thân sau ạ. Đây ạ. Mình cũng từng hay nói tại sao thân áo lúc nào cũng thân sau là nhỏ hơn, là bởi vì thân trước phụ nữ của chúng ta thường có cái bụng và có cái ngực, thành cho nên là phần thân trước nó phải lớn hơn thân sau một chút ạ, để khi mình mặc lên là nó được cân bằng với lại cái áo ạ. Và tiếp đó đây là sườn của thân sau thì chúng ta vào 5 phân để lấy độ cong nách của thân sau ạ. Tiếp đó từ vai chúng ta vẽ thẳng xuống như thế này. Và từ điểm số độ sau nách này chúng ta chia ra làm 3 phần. Và điểm này bạn cũng chia ra, lấy giống như của thân trước, chia ra để lấy hốc nách. Đây ạ. Và từ vai trên này bạn giữ nguyên thẳng xuống tới 1/3 này thì bạn cong nhẹ xuống để lấy hốc nách ạ.
Và tiếp đó chúng ta xuống cổ thân sau, là bạn xuống cho mình là 4 phân nha. Từ điểm xuống cổ đến điểm vào cổ thì bạn nối xéo lên như thế này. Sau đó bạn vẽ cong cổ. Bạn vẽ đường bung này ra là 1,5 phân nha. Rồi thân sau chúng ta xong ạ. Bây giờ chúng ta cắt nha. Và đây ạ, đây là thân sau. Bây giờ chúng ta để thân sau qua một bên nha. Bây giờ chúng ta ra kiểu nha, ra kiểu của thân trước ạ. Đây là xẻ V. Và thân trước có một cái túi từ vai. Thì bạn chia đôi vai này ra. Đây là 10 phân thì bạn chia ra lấy một nửa. Mình thay bút đỏ để mình vẽ cho các bạn thấy cho dễ nha. Và từ cái điểm eo nè, bạn xuống cho mình là 15 phân. Và thường là túi là từ eo xuống 6,5 phân đến 7 phân đúng không ạ? Thì mình lấy điểm này là 7 phân nè. Thì điểm này, hai điểm này là bạn gạch xéo lên như thế này cho mình. Đây ạ. Đây là độ túi nha. Thì từ ở điểm eo nè, là từ sóng vải bạn vào cho mình là 8 phân. Còn uốn cong chỗ này lại để có nghĩa là khi mình mặc cái áo lên rẽ như vậy thì thấy cái eo nó nhỏ, tạo cho được cái eo nó nhỏ và ngực lớn, mông lớn ạ. Và bây giờ chúng ta vẽ nè. Từ ở đây bạn vẽ thẳng xuống cái điểm này. Đây ạ. Bạn vẽ cong nhẹ lại. Đây. Chỗ này cong nhẹ lại đây. Là đoạn này là chúng ta thọc cái túi vào nha. Đoạn này là cái túi, có cái túi đi thẳng ra sườn luôn ạ. Rẽ xong sau đó bạn nối lại, là khi bạn nối lại là bạn dằn một đường chỉ nha. Khi bạn dằn một đường chỉ là bạn dằn ụp vô trong nè. Mình ủi ly không gì, mình ủi ly là lúc nào mình cũng ụp qua bên cái sóng vải để khi cái áo nó sẽ đứng lên, nó sẽ đẹp hơn nha. Và ngay cả cái rẽ cũng vậy, mình rẽ xong ngay cái đoạn cong này bạn bấm ra một chút, sau đó mà ủi quật qua như bên đó này, rồi bạn chằng một đường từ bên này, một mí này bạn chằng thẳng lên cho mình thì cái áo nó sẽ rất là đẹp ạ. Áo này là có một cái trụ V là 2 phân đúng không ạ? Cổ thì mình làm trụ V nhỏ thôi, đừng có làm trụ V lớn, khoảng 2 phân, 2,5 phân. Thì bây giờ đây từ ở đường sống này bạn vào cho mình là 1 phân thôi nha. Chúng ta mổ bản trụ là 2,5 phân, thì từ 2,5 phân đến chỗ một cái phân này thì bạn vẽ xuống gì cho mình nha. Tại sao chỗ này là 1 phân là bởi vì hai cái trụ nó chồng lên, cho nên chúng ta là khoảng 1 phân, 1/2 thôi ạ. Đây, trụ nó như thế này. Thì bây giờ chúng ta rẽ nha. Chúng ta rẽ mổ trụ trước ạ. Đây, khi bạn rẽ mổ trụ là bạn chừa đường may như thế này nhé. Và đây ạ, mình mới vừa cắt 2 miếng này. Là ví dụ đây là 2 miếng mổ trụ này. Mình cắt giấy khác màu để khi mình làm cho các bạn hình dung cho dễ ạ. Đây là trụ 2,5 phân nha. Đó, trụ này thì cái bạn trụ 2,5 phân bạn gạch thẳng như thế này và bạn sang dấu hai bên này luôn. Và trụ này thì bạn ép keo nha. Bạn nhớ là ép keo mùng á cho nó đẹp ạ. Đây 2 miếng này sau đó bạn ủi gặp lại và bạn đánh dấu thẳng. Tiếp tục đó thì và đây là đường mổ trụ nè, đúng không ạ? Thì 2 miếng này bạn nhớ nha. Bạn còn nhớ cái điểm này là cái điểm mình sẽ V không ạ? Bởi vì tại sao mình xuống thêm đoạn này là 2 phân nữa là khi hai cái trụ nó đắp lại á thì nó ăn gian lên cái đoạn V này nữa nha. Rồi tiếp tục đó, hai cái trụ này bạn đặt cái miếng này, cái mí này nè lên đường may của cái này nha. Bạn để độ sâu này xuống lên làm cho mình là 1 phân, 1,5 phân. Đó, bạn để độ sâu này nè xuống cho mình 1,5 phân rồi, hoặc là bạn để cứ sâu bạn cắt miếng này nó dài ra một chút cũng được, rồi sau đó bạn gọt. Đó, thì sau đó cái miếng này cũng vậy, bạn để lên đây. Có nghĩa là cái mí 2 phân nó nằm bên ngoài này nè. Thì sau đó bạn mới may. Bạn may sao mà cho nó trùng cái đường phấn ở dưới này nè.
cho nó trùng với cái đường này thì bạn may thẳng xuống cái đường này. Mình ví dụ đây mình may từ đường đây mình may thẳng xuống và may ngay cái đoạn mà bạn lấy dấu nè, may xuống đây lại mối bên này cũng vậy, may chặt xuống đây lại mối ngay cái góc này, ngay cái góc vuông này, và bạn lại mối cho thật chặt. Sau đó tiếp tục bạn lật qua bên này, bạn lật qua bên trái và bạn bấm nha. Bạn bấm ngay cái góc nè, đó. Và bên này cũng vậy, bạn để một cái đầu mũi kéo thôi. Thường là mình hay nắm cái mũi kéo như thế này nè, mình nắm hay mũi kéo như thế này nè. Mình thì hay là mình nắm cái mũi kéo như thế này, mình bấm để nó mới chuẩn được. Đó, mình nhích cái mũi kéo nè, đó. Thì bắt đầu bạn mới nhích nè, bạn bấm cho thật chính xác ngay cái đường lại mối của mình hai bên này. Rồi tiếp tục sau đó bạn bẻ lộn lại như thế này, lật lại thì bạn mới bẻ ngược vào bên trong. Bạn bẻ hai cái mí nào, hai cái mí này nè, bạn may á thì bạn bẻ ngược vào bên trong nè. Rồi sau đó vào bên trong xong thì bạn mới ủi cái mí này lại, bạn bẻ cái mí này vô, rồi bạn lật lại, bạn dỡ cái này ra, ghép hai cái mí này lại cho thật chặt, lại mối ngay cái góc mà mình lại mối ngay cái góc nè, góc này qua góc kia mình lại mối cho thật chặt lại. Đây. Thì sau đó là thành cái V nó như thế này, đây là cái V. Thì bạn lộn cái này lại, sau đó bạn lật cái này ra nè, bạn may dính cho hai cái mí này lại nè. Giờ chúng ta vừa xong cái đoạn xẻ V thì bây giờ chúng ta thì bạn điều chỉnh lại cái cổ một chút để cho cái cổ này nó tròn lại một chút nha. Đây. Rồi đây, bây giờ chúng ta tiếp tục rã đoạn này ra nha. Rã đoạn túi ra. Đây Và phần này rã ra. Sau đó các bạn rập trên vải thì các bạn chừa đường may nha. Chừa đường may hết rồi bắt đầu các bạn ráp lại ở trong này là tạo kiểu. Và các bạn may túi cái phần ở dưới này thì mẫu này có rẻ hay không á là phụ thuộc vào các bạn thích thôi nha. Đó, thì tại vì mình cắt theo như trong mẫu, còn bạn thích rẻ hay không thì phụ thuộc vào bạn thôi ạ. Đây là túi thì bạn đo cái điểm túi là bao nhiêu, bạn đánh dấu nha. Có nghĩa là từ sườn nè, đây là sườn nè, cái điểm cong nhất là bạn đánh túi nè, ngay chỗ đây nè, có nghĩa là cong vào là đoạn này nó hơi thẳng nè, thì bạn đánh đây là miệng túi nè. Đó. Bạn vẽ đây là miệng túi, thì khi cái miệng túi thì bạn để đây là chuẩn bị một miếng lót nha, bạn cùng cắt xéo như thế này. Đó. Bạn cắt xéo miệng túi lên và đoạn này từ từ cắt. Tiếp đó bạn ép một miếng keo, tiếp đó bạn ép một miếng keo lên đây, rồi bạn để cái may, bạn may lên như thế này, bạn may một đường, bạn may một đường, sau đó bạn lật ngược lại, bạn bẻ vào bên trong. Đây, bạn bẻ mí vào bên trong như thế này, thì khi bạn bẻ mí vào á thì bạn để trồi lên một cái mí trồi lên khoảng 1 phân, có nghĩa là khi bạn mổ thì cái mí trồi lên 1 phân. Sau đó bạn đừng có gọt sườn này nha, từ từ gọt Tiếp tục cái miếng lót này thì bạn bẻ lên. Bạn bẻ lên để nó cao lên như thế này, có nghĩa là mình lấy một cái mí túi lên là 1 phân nha. Đó, thì còn cái miếng trong này thì bây giờ đây nè, cái miếng trong này thì bây giờ khi bạn nối là bạn nối eo trùng eo, ngực trùng ngực nha. Đó, bạn nối lại thì cái miếng trong này là bạn nối của cái đây nè, bạn nối của cái mí đây nè, bạn nối lại chỗ bạn phải vẽ nha, có nghĩa là bạn phải vẽ cái đường đây nè. Đó, cái đường đây nè. Đó, thì cái điểm này là bạn chừa đường may ra nè. Đây, điểm này là bạn chừa đường may ra. Đây,
có nghĩa là bạn chừa đường may của cái miếng dưới nè. Đó, cái miếng dưới của túi nè. Lót túi này thì bạn nên cắt lót túi rùng vải nha, để cho nó đẹp và dễ may hơn ạ. Đây thì miếng dưới này của túi thì khi bạn may á, bạn may như thế này. Eo trùng eo, ngực trùng ngực. Đây thì vai trùng vai, và bạn may xuống dưới đây, eo trùng eo. Và bạn may tiếp ngay cái đoạn tròn này. Thì đoạn tròn này bạn kỹ năng một chút nha, bạn mo đều một chút xíu, sau đó đoạn tròn bị bấm ra nha, bạn bấm nhẹ ra thì lại chỗ cái đoạn tròn này nè, thì bạn dỡ cái mí này lên nè. Đó, bạn dỡ cái mí của cái túi nè, bạn dỡ mí túi thì sau đó tiếp tục bạn ráp qua cái đường bên này. Ráp qua cái đường của cái mí đây, cái mí dưới nè. Đó, bạn ráp qua cái đường mí dưới thì khi bạn lọt lại thì nó là thành như thế này. Khi bạn lọt lại là nó thành như thế này. Thì khi bạn may á, bạn may cái đoạn này nè, bạn nhớ là khi bạn may cái đoạn túi này nè, thì cái đoạn này bên trong nè, bạn dằn nha, bạn dằn để nó không có đổ bung á. Thì khi bạn may lại là nó như thế này. Đây ạ. Thật sự cái áo này khi cắt là nó rất là đơn giản, nhưng mà áo này sự sang trọng và đẹp là cũng bởi vì mình rã từ này, mình rã cái túi đó. Và đây là V, cổ thì bạn viền nha, bạn viền một phân, cho nên khi cắt bạn không cần chừa đường may đâu ạ. Bạn viền lại. Và đây là cái phần khi bạn ráp lại thì xuống như thế này. Và đây là miệng may xong, bạn dằn cho mình một đường chỉ một phân hoặc là 7-8 ly gì đó, thì bạn dằn ra đây cho mình lên cái áo rất là sang trọng. Bây giờ chúng ta cắt tay nha. Và giờ tiếp tục mời cô dì chú bác anh chị em và các bạn cùng mình cắt tay áo nha. Vải tay áo chúng ta gập đôi lại như thế này ạ. Và trên đầu vải chúng ta lấy một đường thẳng ạ. Dài tay chúng ta lấy dài tay là 18 nha. Và cộng lai 3 phân lai ạ. Và sau đó chúng ta lấy độ sâu của nách tay bằng hạ nách trong thân áo chia đôi, cộng 4 hạ nách trong thân áo là hồi nãy là 21,25, thì bây giờ chúng ta chia đôi, có nghĩa là gần 11 phân, thì cộng thêm 4 phân nữa là chúng ta hạ nách là 15 phân nha. Và tiếp đó chúng ta tính rộng tay bằng bắp tay chia đôi cộng 2 phân. Còn nếu mà các bạn không có đo bắp tay thì các bạn tính bằng hạ nách trong thân áo trừ lại 1 phân. Hạ nách trong thân áo hồi nãy 21,25 thì trừ lại 1 phân là còn 20,25 ở đây ạ. Và sau đó chúng ta vẽ xiên tay. Đoạn xiên này bạn chia ra 3 phần, lấy 1/3 lên giúp mình ạ. Và tiếp đó từ sống vải bạn vào cho mình là 2 phân. Và đoạn này bạn bung lên cho mình là 2,5 phân để lấy độ bung ạ. Và sau đó bạn vẽ đoạn này, bạn vẽ nhuyễn vô, cong vô một chút xíu. Sau đó tiếp tục bạn bung lên cái tay này. Đây ạ. Và đoạn cửa tay thì bạn lấy cửa tay chia đôi cộng 1 phân nha. Và đoạn này thì bạn vẽ xiên lên. Đây ạ. Và chúng ta xong tay nha. Bây giờ chúng ta cắt ạ. Đây là tay. Thì đoạn này là đoạn lai nè. Khi bạn vẽ lên, là như thế này nha. Đó, đây là đoạn lai ạ. Và đây là tim tay nè. Thì tim tay này bạn giảm nách trước cho mình là từ 7 đến 8 ly nha, xuống tới 1/3 đoạn này ạ. Và chúng ta đây là nách trước. Và đây ạ, mình mới vừa hoàn thành mẫu như trên. Hy vọng cô dì chú bác anh chị em và các bạn yêu mến kênh của mình. Xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh, cũng đồng thời nhờ cô dì chú bác anh chị em và các bạn chia sẻ kênh giúp mình ạ. Chân thành cảm ơn rất nhiều. Chúc cô dì chú bác anh chị em và các bạn luôn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới ạ.